Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mỗi ngày trôi qua, trong chúng ta có lẽ ai cũng đã làm một điều gì đó kỳ lạ. Đôi khi điều đó chỉ là vô tình, nhưng lại khiến nhiều người ngạc nhiên cho đến khiếp sợ. Nhưng người đàn ông này vào cửa hàng thiết bị vệ sinh, thay vì kiểm tra xem hàng tốt hay không, ông lại giải phóng chất thải ngay lên đó. Bây giờ, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá thêm 40 hành động kỳ lạ của người Việt khiến người nước ngoài phải sợ. Để xem những trường hợp này bạn giải thích được không nhé. Đo đi. Sao không đội mũ lên không? Sao đội mũ lên chứ? Rồi, đây. Đo cồn đi. Bộ đây. Thổi vô. What the hell? Rồi. Bộ ra. Rồi, đi được rồi. Đội mũ bảo hiểm nào. Đội mũ bảo hiểm nào. Đội vô. Rồi, đi được rồi. Nhúng hoa vẩy nước là xưa rồi. Thầy trừ tà giải nghiệp trong video đã dùng tới cả bình xịt thuốc sâu để giải nghiệp cho các tín đồ các bạn à. Theo bạn, phải nghiệp nặng quá không? Nên mới dùng bình xịt như thế. Xem TikTok, thấy mấy anh Ấn Độ lộn nhau hay quá. Chàng trai liền ra giáo án dạy lại cho các fan của mình. Hôm nay chúng ta sẽ tập cái động tác này. Cái động tác này á rất là khó. Khuyến cáo các bạn phải cần một người bảo hiểm mới làm được cái động tác này nha. Đó, tưởng tượng chúng ta dùng cái lực bật của cái đôi chân của mình đó. Đúng không? Đó là bước đầu tiên. Bước thứ hai. Đây, cái bước thứ hai á, chúng ta sẽ lên nè, lên từ từ. Rồi, vừa đạp lên vừa vươn người. Dù đã thuộc lòng lý thuyết và có năm anh bảo hiểm đầy đủ, vậy mà lộn đâu không thấy. Người xem lại cảm thấy đau các bạn à. Chả biết rụng luôn mới ghê chứ. Để quá khứ ở lại, để câu chuyện buồn đó xuống, không nhắc tới nữa, không luyến tiếc nữa, không xăm xôi, không phân tích, không lý giải ai đúng ai sai nữa. Câu chuyện đã kết thúc và bây giờ ta phải trở về hiện tại, sống cho thật là đàng hoàng, tử tế, sống cho sâu sắc, sống cho có hồn, sống cho đẹp, sống cho có giá trị. Trác xi măng ở độ cao nguy hiểm. Để an toàn lao động, anh công nhân đã cột dây cho nó an toàn. Nhưng mà sợi dây kiểu này, theo bạn nếu có chuyện gì thì anh phụ hồ sẽ đi về đâu? Thông minh. Thật là thông minh. Người thông minh tới mức độ này sống không lâu đâu. Tính anh xấu nhưng tâm anh tốt. Trong khi cho đồng bọn của mắc xe người khác, thì thanh niên này lại tỏ lòng tốt bụng cho tiền bà cụ ăn xin qua đường. Theo ý kiến của cộng đồng mạng thì chàng trai đang cho đi để nhận lại. Nếu không để ý kỹ, có lẽ ai cũng nghĩ sao cái xe có thể chạy mà không người lái. Tuy nhiên dường như người chở tôn làm việc ở đẳng cấp khác, không cần nhìn đường vẫn đi bon bon. Chàng trai trẻ đi vào tiệm spa làm đẹp. Không hiểu anh nghĩ gì mà lại bảo cô chủ giúp mình với 200.000. Thanh niên khiến cô chủ hoảng hốt, lập tức lựa lời đuổi khéo vì khách trẻ tuổi này. Nhầm tiệm phải không các bạn? 200 là làm gì? Chị đó. Chị làm gì vậy đó? Đâu có đâu. Chị chỉ là làm đẹp thôi, chị đâu có làm cái đó đâu phải. Chị giúp em. Sao mà giúp được? Cùng hả? Chị giúp em. Lúc này. Không, chị đâu có làm gì được em. Không, em không đi về là chị báo công an nha. Rồi em đi về đi. Xỉn rồi về đi. Chứ chị giúp em được thì em được gì khác. Sao mà giúp được cũng. Đây nhé. Đây nhé.
Những tưởng anh chàng đang feel the beat với nghệ sĩ đường phố. Thế nhưng anh ta lại khiến người biểu diễn vừa thổi mà vừa lau mất của, vì cứ thập thò móc tiền của người ta. Cuối cùng thì Cụm luôn thùng tiền mà chạy, khiến người biểu diễn hoảng hồn đuổi theo. Thật là ảo ma Canada, không hiểu vì sao người phụ nữ này có thể lên nhầm chiếc xe có màu khác biệt với xe của mình như thế. Kỳ lạ hơn, làm sao mà chìa khóa của cô lại có thể khởi động được chiếc xe của người khác và chạy như xe của mình như thế? Màn ăn mừng sinh nhật thật cảm động cho tới khi bật đèn lên. Niệm luôn rồi. Anh hàng xóm đi câu cá từ sáng tới tối, nhưng chưa bao giờ cá cán câu. Thế nhưng ngày nào cũng rất chăm chỉ vác cần đi ra ngoài. Hóa ra lý do là đây. Bạn nào muốn biết địa chỉ để thả cần thì comment nhé. Đúng với câu nói, người theo đuổi bạn chưa chắc là người đã thương bạn. Không hiểu kiểu gì mà chàng trai dắt xe máy chạy ở trước, còn anh cảnh sát lại lướt theo sau. Đưa gái xinh trên nắm tay hôn tay, người đàn ông sẵn đà tiến tới và cái kết suýt nữa thì xỉu luôn rồi. Đi shopping mà cứ mãi bấm điện thoại, cô bạn gái đã không ngờ mình lại làm bạn trai thành người khác. Khi phát hiện chị đang ôm người yêu để chống chế cho sự quê độ này. Lơ ngơ ngồi ngã cái ghế, cô y tá khiến người ta ngỡ ngàng khi rất nhanh tay nắm chặt quần của anh bác sĩ. Vì cô mãi không buông và không đứng lên được, anh chàng đành giúp cô một tay để nới lỏng vòng ba của mình. Đây có lẽ là người mẹ của Nam, không chỉ đưa con trai còn cắm kim trong người đi xả stress, mà còn tận tình chỉ từng góc bi. Có lẽ khi xưa, cô cũng là một cơ thủ có tiếng trong khu cô sống. Gần luôn, ra lúc. Bắn luôn. Không cần máu kìa. Tay. Không hiểu lý do gì mà khi ông bố hỏi hình con sư tử là gì thì cô bé cứ gọi là mẹ. Hỏi đây là con gì? Đây là con gì á? Con gì?
niệm luôn rồi. Ngủ dậy khát nước, cậu bé mắt nhắm mắt mở lấy nhầm lon bia trong tủ lạnh. Thế là cái kết, ta có khuôn mặt phê phê thế này đây. Trời nắng, nhưng không hiểu nam thanh niên này lại nhảy xuống gầm cầu, rồi thò thò cái gì khiến người đi đường không thể hiểu nổi. Đây là lý do bánh pizza có hình tròn đó các bạn à. Đói bụng, anh shipper quất luôn bánh pizza giao cho khách. Anh no rồi, nhưng vẫn làm như chưa có chuyện gì xảy ra. Độc lạ Việt Nam, có lẽ nước ta là nơi duy nhất mà dùng xe máy để kéo ô tô về bãi gara sửa xe. Mất đà trong lúc cứu cầu, anh chàng đã tiện tay kết thúc trận đấu sau khi xé rách tấm lưới Anh. Tiệm cơm đang nướng mẹ thịt sáng sớm, không biết có phải vì quá đói hay vì thịt quá thơm mà nam thanh niên kia lại lao thẳng cả xe vào quầy. Ăn không được bao nhiêu, nhưng đền thì nhiều rồi đấy. Giọng hát này nếu là ở một vũ trụ song song, có lẽ nó sẽ là một giọng ca tài năng, nổi rầm nổi rộ, người xanh kẻ đón. Cành lê trắng đêm một vài bông hoa, thanh minh trong tiết tháng ba, lễ là táo mộ hỏi là đạp thanh, gần xa nô nương yến anh, chị em sắm sữa bộ hành chơi xuân. Dấp diều tài tướng giai nhân, ngựa xe như nước, áo quần như nền, 1000 gò đông kéo lên, thôi vàng qua rắc cho tiền giấy bài. Đang đi đường, thấy hai ông cháu mãi không về nhà, anh chàng dừng lại hỏi thăm, nhưng mà ánh mắt của hai người có vẻ không hài lòng cho lắm. Gì hai ông cháu bắn nhau này? Gì rồi? Hai ông cháu bắn nhau này.
Ai bảo cũng xin con gái cho nó Thùy Mị nết na. Nhưng Thùy Mị đâu không thấy, chỉ thấy anh có bữa cơm mà gia đình phải trốn vào củi để không bị làm phiền hất cả chén cơm. Nó mà tay không? Rồi, nó hàng ấy. Dạ, xin lỗi đó dạ. A few moments later. Tôi năm nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà nó như thế này cả. Mới mua được chiến thần liếc, ai dè vặn hơi quá trớn, cô nàng đã phi xe luôn hàng ba nhà, khiến cô gái kia giận nảy mình. Anh không bắt em dừng, nhưng em có thể chạy đến cuối trời cuối đất, thì anh đây cũng sẽ theo em đến cùng. Thôi thì tối mát trời, mình chạy bộ tí cho khỏe người. Bạn nghĩ sao về những hành động này? Chia sẻ cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Đừng quên đăng ký kênh để theo dõi thêm nhiều video thú vị khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Mệt quá. Mệt, tôi mệt nhưng mà tôi không được dừng lại. Mệt.